10 dấu hiệu chứng tỏ bạn là người vô cùng tuyệt vời. Bạn thân mến, ai cũng muốn trở thành một người tuyệt vời, đúng không bạn? Vậy làm thế nào để trở thành một người tuyệt vời? Dấu hiệu đó ở đâu? Làm sao chúng ta có thể nhận diện được điều đó? Trong video ngày hôm nay, chúng ta cùng điểm qua 10 dấu hiệu để chứng minh rằng chúng ta tự tin rằng mình là một người tuyệt vời. Theo một cuộc điều tra xã hội, họ đã có kết luận rằng nếu bạn hội đủ 10 yếu tố này, chứng tỏ bạn là một người thật sự tuyệt vời. Để trở thành một người tuyệt vời, không có nghĩa là bạn phải cố gắng để trở thành một người hoàn hảo trên mọi phương diện, mà là bạn có khả năng nhìn được điểm yếu của mình và rèn luyện chúng để chúng trở thành những điểm mạnh, cá tính và nét riêng biệt của chính mình. Và sau đây, hãy cùng Hana khám phá 10 dấu hiệu tuyệt vời này bạn nhé. Thứ nhất, bạn là người đồng cảm. Theo các nhà tâm lý học, một trong những đặc điểm chính khiến một người trở nên tuyệt vời đó chính là sự đồng cảm. Theo các nhà tâm lý học, một trong những đặc điểm chính khiến một người trở nên tuyệt vời đó chính là sự đồng cảm. Đồng cảm là khả năng hiểu và chia sẻ cảm xúc của người khác. Không chỉ là thông cảm với ai đó mà thật sự đặt mình vào vị trí của họ để hiểu được những mong muốn, những ước mơ, những khát khao của họ. Đây chính là đặc điểm thường thấy ở những người thật sự tuyệt vời. Họ không chỉ quan tâm đến cuộc sống của chính bản thân mình, mà qua đó họ còn thể hiện sự quan tâm đến những người khác, cũng như cảm xúc của những người bên cạnh mình. Những người thể hiện mức độ đồng cảm cao thường có xu hướng trở thành những người biết lắng nghe, biết chia sẻ, khiến những người xung quanh luôn cảm thấy được lắng nghe, thấu hiểu và yêu thương. Tâm lý học cho thấy sự đồng cảm không chỉ là cảm nhận những cảm xúc giống những người khác, mà còn là hiểu được lý do tại sao lại có những cảm xúc như vậy ở người chia sẻ. Bởi vậy mà họ cảm thấy họ thật sự được an ủi, được vỗ về khi chia sẻ mọi câu chuyện cùng với bạn. Và theo một cách thức nào đó, đó thực sự có ý nghĩa đối với chính bản thân họ. Dấu hiệu này cho thấy bạn không chỉ hành động mà bạn còn thực sự quan tâm đến những người xung quanh với sự chân thành nhất. Đôi khi có những người đến với chúng ta không phải tìm một sự hỗ trợ nào đó, mà đơn giản chỉ là để nghe nỗi lòng của họ, để cho họ vơi đi những cảm xúc, những đè nén, và sau đó họ sẽ tìm được cách hành động cho chính bản thân mình. Nếu bạn thấy được mình hiểu được cảm xúc của người khác một cách tự nhiên, một cách hoàn toàn không cố gắng, hoặc đồng cảm với một người đang cần sự trợ giúp về mặt tinh thần, bạn thật sự có thể tin tưởng rằng bạn đang là một người tuyệt vời hơn mà mức bạn vẫn nghĩ. Thứ hai, bạn dám thừa nhận sai lầm của chính bản thân mình. Chúng ta cũng biết rằng sống trên đời không ai là hoàn hảo. Tất cả chúng ta đều mắc sai lầm. Nhưng vấn đề là không phải ai cũng dám thừa nhận tôi mắc sai lầm và tôi có những sai lầm, những điểm yếu như thế này. Điều đó chính làm nên sự khác biệt giữa những số phận, giữa những cuộc đời. Không ai sống trên đời này là hoàn hảo. Tất cả chúng ta đều biết điều đó. Tất cả chúng ta đều có những lúc mắc sai lầm. Nhưng điều quan trọng là chúng ta dám thừa nhận điểm yếu của mình. Chúng ta dám thừa nhận những sai lầm của mình. Và điều đó tạo nên sự khác biệt giữa những số phận, giữa những cuộc đời, giữa những con người tuyệt vời và những con người đang trên con đường trở nên tuyệt vời đó. Bạn có phải là người sẵn sàng chịu trách nhiệm khi mọi việc đã diễn ra không như ý muốn? Bạn có phải là một người sẵn sàng nhận lỗi lầm khi có một lỗi nào đó đã xảy ra, cho dù sự nhận lỗi đó là với đồng nghiệp, với công ty hay với chính bản thân mình? Bạn sẽ nhanh chóng xin lỗi khi làm tổn thương ai đó, dù việc đó không hề cố ý.
Nếu bạn là người dám thừa nhận sự sai lầm của mình và sử dụng chúng như một cơ hội để học hỏi, để cải thiện tình hình, để khắc phục hậu quả, thì đó chính là dấu hiệu cho thấy bạn là người thực sự tuyệt vời. Tâm lý học cho thấy những người có thể thừa nhận lỗi lầm của mình, họ là những người có nỗ lực cải thiện bản thân và có mức độ tự nhận thức cao, sự trưởng thành về mặt cảm xúc, về mặt tinh thần, và họ thật sự là những con người đáng tin cậy. Vấn đề không phải là khi nào chúng ta mắc sai lầm, vấn đề không phải là chúng ta đã mắc sai lầm bao nhiêu lần, vấn đề là chúng ta đã phản ứng với sai lầm đó như thế nào, vấn đề là chúng ta đã thừa nhận lỗi lầm của chúng ta như thế nào. Thừa nhận sai lầm của mình thể hiện sự dũng cảm và sự chân thực. Những phẩm chất này khiến bạn trở nên là một người vô cùng tuyệt vời. Thứ ba, bạn luôn học hỏi suốt đời. Những người thực sự tuyệt vời không bao giờ ngừng học hỏi, không bao giờ ngừng nỗ lực trên hành trình phát triển bản thân. Họ nhận ra rằng hành trình của tri thức không có hồi kết, và bản thân họ luôn mong muốn học hỏi những điều mới mẻ, những kiến thức, những kỹ năng. Bạn có thấy mình luôn tò mò, sẵn sàng tìm hiểu một cuốn sách, khám phá một chủ đề mới, đi đến một vùng đất mới. Bạn có sẵn sàng cởi mở và sẵn sàng đặt câu hỏi về niềm tin và giả định của mình khi được cung cấp những thông tin mới không? Nếu câu trả lời của bạn là có, nó tiết lộ sự tuyệt vời của cá nhân bạn. Bởi vì theo tâm lý học cho biết, tính tò mò, sự ham học hỏi, đó là những đặc điểm thường thấy ở những người thành đạt, toàn diện. Và những đặc điểm này không chỉ nâng cao hiểu biết của bạn về thế giới xung quanh, mà còn thúc đẩy sự trưởng thành và phát triển cá nhân. Đó không phải là hành trình để đạt được bằng cấp hay một danh hiệu nào đó, mà chính là sự liên tục nuôi dưỡng những tư duy, học hỏi và phát triển của chính bản thân mình. Thứ tư, bạn là người thật sự kiên cường. Kiên cường phấn đấu trong mọi hoàn cảnh, kiên cường theo đuổi mục tiêu, kiên cường với tất cả những sự lựa chọn và quyết định mà mình đã đặt ra. Những người kiên cường là những người có khả năng phục hồi sau nghịch cảnh hoặc một thất bại nào đó. Khả năng phục hồi sau nghịch cảnh hoặc thất bại là đặc điểm gắn liền với những con người tuyệt vời. Bạn có biết Thomas Edison, người phát minh ra bóng đèn, đã thất bại hàng nghìn lần trước khi đạt được thành công không? Ông chưa bao giờ bỏ cuộc, ông chưa bao giờ nói tới từ thất bại, mà ông nói: tôi không phải là thất bại, mà tôi đã tìm ra 10.000 cách không hề hiệu quả. Đó, 10.000 cách không hề hiệu quả. Nhưng không phải là 10.000 lần thất bại. Đó chính là tư duy của những con người thành công. Đó là tư duy và cách đối diện vấn đề của những con người tuyệt vời. Khả năng phục hồi, đó chính là sự dẻo dai về mặt tinh thần để học hỏi từ những thất bại và liên tục tiến về phía trước. Nếu bạn là người có thể đứng dậy sau thất bại và tiếp tục tiến lên, đó là dấu hiệu cho thấy sự tuyệt vời của chính bản thân mình. Chính nhờ vượt qua những trở ngại đó mà chúng ta trở nên trưởng thành, mạnh mẽ hơn, đầy tự tin và nghị lực hơn, và đó cũng chính là tiền đề để chúng ta thành công hơn trong cuộc sống, và đó cũng chính là một dấu hiệu để chứng tỏ bạn là một người tuyệt vời. Thứ năm, bạn luôn có những ảnh hưởng tích cực tới những người khác. Bạn không chỉ có cuộc sống, lối tư duy, một thái độ tích cực đối với chính bản thân mình. Bạn không chỉ là người có tư duy, có thái độ, có một cách nhìn tuyệt vời đối với chính bản thân mình, mà một dấu hiệu khác của người thật sự tuyệt vời, đó chính là những ảnh hưởng tích cực mà bạn mang đến những người xung quanh, cho dù đó là người lạ hay là một người quen, cho dù đó là một môi trường thân thuộc của bạn hàng ngày hay là một môi trường mà bạn vừa chỉ mới bước vào. Điều này không có nghĩa là bạn phải luôn luôn vui vẻ hay giả vờ rằng mọi thứ đều đang hoàn hảo xung quanh tôi, mà cái chính là bạn duy trì được một cái nhìn tích cực, bất chấp
mọi thứ đang diễn ra xung quanh mình. Bất chấp cuộc sống đã ném vào bạn bao nhiêu khó khăn, bao nhiêu thử thách, bạn vẫn sống và bạn vẫn truyền cảm hứng cho tất cả những người xung quanh. Những người tuyệt vời luôn lan tỏa những sự tích cực và khiến những người xung quanh luôn cảm thấy hài lòng về bản thân, về cuộc sống, và họ cảm thấy họ luôn muốn gần gũi bạn. Nếu bạn thật sự là người dường như luôn mang đến sự ấm áp cho cuộc sống, không chỉ của bản thân mình mà của những người xung quanh mình, thì đó là dấu hiệu rõ ràng về sự tuyệt vời của bạn. Bạn hãy tiếp tục lan tỏa tình yêu thương, sự vui vẻ, lạc quan, sự tích cực đến với thế giới này, bởi vì thế giới này rất cần những người như bạn. Thứ 6, bạn là người thật sự biết lắng nghe. Lắng nghe, đó là một nghệ thuật. Và nghệ thuật đó, nó chỉ đến ở những con người tuyệt vời. Bởi vì lắng nghe là một nghệ thuật, và những người biết lắng nghe thật sự là những người tuyệt vời. Lắng nghe là một nghệ thuật, và không phải ai cũng có đủ kiên nhẫn để lắng nghe mà không phán xét. Người biết lắng nghe không chỉ là nghe được những gì người khác đang nói, mà còn đó là sự thấu hiểu, thông cảm với những gì mà đối phương đang chia sẻ, đang cảm nhận. Và bạn chỉ việc ở đó mở lòng và lắng nghe mà thôi. Đó là khi bạn dành toàn bộ sự chú ý, tinh thần cho tất cả những chia sẻ đó, và bạn thực sự hiện diện trong thời điểm mà người chia sẻ đang ở bên bạn. Bạn thực sự có mặt ở đó chỉ để lắng nghe. Người biết lắng nghe luôn tạo ra một không gian an toàn, thoải mái để người chia sẻ cảm thấy thật sự trải lòng về mọi suy nghĩ, mọi cảm xúc của mình. Và sau sự trải lòng đó, có thể họ đã giải tỏa được toàn bộ những kìm nén của chính bản thân mình. Họ giải tỏa được tinh thần của mình, và họ biết được rằng tôi cần phải làm gì tiếp theo. Nếu bạn thực sự là người luôn cố gắng lắng nghe để hiểu nhiều hơn, bạn đang thể hiện sự tôn trọng một cách chân thành nhất mà bạn có thể dành cho ai đó. Và điều đó cũng chứng tỏ rằng bạn thật sự là một người tuyệt vời. Thứ 7, bạn là một người luôn chân thành và tốt bụng. Sự chân thành và tốt bụng là một liều thuốc đẹp trong cuộc sống, là một bông hoa đẹp của cuộc đời. Bạn đã bao giờ thấy mình cố gắng hết sức để giúp đỡ ai đó, ngay cả khi điều đó không thuận tiện hoặc không mang lại bất kỳ một lợi ích trực tiếp nào cho bạn chưa? Bạn có đề nghị giúp đỡ người khác chỉ vì bạn cảm thấy rằng họ đang gặp khó khăn và họ muốn giảm bớt, và bạn đơn giản chỉ là muốn giảm bớt gánh nặng cho họ. Gánh nặng đó có thể là về mặt tinh thần, có thể là về mặt vật chất. Và nếu câu trả lời của bạn là có, điều đó chứng tỏ rằng bạn là một người thật sự tuyệt vời. Tâm lý học cho biết hành động giúp đỡ người khác, một sự cho đi mà không hề toan tính, một sự cho đi là dấu hiệu của một lòng vị tha. Dấu hiệu đó, đặc điểm đó gắn liền với trí tuệ cảm xúc và lòng trắc ẩn. Lòng trắc ẩn đó chính là một điều vô cùng đẹp trong cuộc đời của chúng ta. Điều đó cho thấy bạn là người giàu lòng nhân ái, bạn ân cần và bạn biết cho đi. Lòng tốt đó là dấu hiệu thực sự của một người tuyệt vời, và thế giới này chắc chắn cần rất nhiều lòng tốt. Lòng tốt không chỉ để cho cuộc sống của mỗi chúng ta đẹp hơn, mà cả thế giới xung quanh chúng ta là một thế giới đầy bình an và hạnh phúc. Thứ 8, bạn là người biết thực hành lòng biết ơn. Lòng biết ơn đối với cuộc sống, lòng biết ơn với tất cả những gì chúng ta đang có, đang sống mỗi ngày. Lòng biết ơn có thể tác động đáng kể đến hạnh phúc và quan điểm chung của bạn về cuộc sống. Lòng biết ơn không chỉ khiến chúng ta hạnh phúc hơn,
mà còn khiến chúng ta tử tế hơn. Điều đó thật sự là tuyệt vời. Nếu như bạn muốn biết thêm về lòng biết ơn, bạn có thể tham khảo chuỗi video về thực hành lòng biết ơn trong cuốn sách The Magic, phép thuật. Thứ 9, bạn là người cảm thấy thoải mái khi nói từ chối. Từ chối quả thật là một điều không dễ dàng, và người dám từ chối là người mạnh mẽ. Bởi vì chúng ta không thể nhận bất kỳ một lời hứa nào khi chúng ta cảm thấy mình không có khả năng thực hiện nó, hoặc nó vượt quá khả năng thực hiện của mình. Tâm lý học chỉ ra rằng những người có khả năng truyền đạt nhu cầu của mình một cách quyết đoán và đặt ra ranh giới thường là những người có lòng tự trọng. Họ có một tư duy lành mạnh, một sức khỏe tinh thần tốt. Họ tôn trọng thời gian, sức lực và tình cảm của chính bản thân mình. Chính vì điều đó mà họ cũng tôn trọng thời gian, sức lực và tình cảm của bạn. Và cũng chính vì đó mà họ không ngại khi nói lời từ chối, bởi vì họ biết ưu tiên bản thân khi cần thiết. Hãy nhớ rằng đây không phải là tính ích kỷ, mà là dấu hiệu của lòng tự trọng và sự tự nhận thức của mỗi người. Và nếu như một khi bạn nhận được một lời từ chối, hãy nghĩ rằng không phải vì người đó không tốt với bạn, không phải vì bạn không đáng được giúp đỡ, mà vì sự tôn trọng thời gian, sức lực và tình cảm của cả hai bên. Bạn hãy nhớ điều này nhé. Thứ 10, bạn chân thành với con người thật của mình. Trước khi chân thật với toàn thế giới, việc đầu tiên đó chính là chân thực với chính con người của mình. Đó là việc chấp nhận con người thật của bạn, trung thực với các giá trị của mình, bày tỏ những suy nghĩ và cảm xúc của bản thân một cách trung thực nhất. Đây là dấu hiệu cho thấy bạn cảm thấy thật sự thoải mái khi là chính mình, với tất cả những điểm mạnh, điểm yếu, với tất cả những cảm xúc, với tất cả những suy tư. Và bạn không ngại cho thế giới thấy bạn thật sự là ai. Hãy nhớ rằng không có ai trên thế giới giống bạn cả. Hãy nhớ rằng bạn là một phiên bản duy nhất. Sự độc đáo là điều khiến bạn trở nên đặc biệt. Bạn thân mến, đó chính là 10 dấu hiệu chứng tỏ bạn là một người vô cùng tuyệt vời. Bạn có thể là người đã hội đủ 10 tố chất này, nhưng bạn vô tình không để ý chúng hay chưa khám phá ra, hoặc bạn đang có những điểm thật sự mạnh mẽ và một số điểm cần cải thiện để trở nên tuyệt vời hơn. Và Hana hy vọng rằng với video chia sẻ này về 10 dấu hiệu chứng tỏ bạn là một người tuyệt vời, bạn sẽ khám phá ra những sức mạnh tiềm ẩn của bản thân mình, khai thác và sử dụng chúng một cách hiệu quả. Một người tuyệt vời trước tiên luôn là một người biết mình là ai và rèn luyện mình để mình trở nên tốt đẹp hơn mỗi ngày. Cảm ơn những khán giả tuyệt vời của A Path to Me. Xin cảm ơn.